không có gì năm ngồi đó này tí tí xích vô tí đứng xích vô đừng đứng ra rồi đó quay thẳng lại cho cảnh người ta nước chai như thế nha cháu. Rồi, chị Năm định có cái chị đứng đi chị. Chị đứng đó luôn, có chị luôn chụp. Rồi. Đây là ghế buồn. Không, không cứ cái tự nhiên đi, đừng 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 có ngó vô máy hả? Cái tự nhiên mời người nào ngó gì đó. Rót ra tí. Bác cũng dùng là ví dụ này trồng rút cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, dân long đầu lạc. Có gì bác là biết gì đó. Xin đứa trời, đứa trai, đứa trai. Có gì hả? Chị hai đi. Của chị hai cho là anh hai gửi đó. Rút cái con cá. Con cá nào? Con cá không biết con nào. Con cá không biết con nào. Con cá rồi bây giờ cho vô trong nè, giờ cho vô trong ẩm giùm đi bảy rồi, chị Sáu vô cho đi rồi, rồi tí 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 rồi tí tí con đứng bên đây góp rượu nè tí. Chị bán rồi đấy. Chị hai, chị năm, chị ba, có bảy rồi. Tự, tự chứ. Ai sợ nữa. Chẳng thì luôn. Chẳng đi làm kia thì chẳng. Chẳng trò chiếm tay nữa không? Mời anh bảy ly rượu đi. Chiếm tay nha. Chiếm tay nha. Hai lớn, hai lớn. Móc lộn lắm, phải với cái tay. Rồi, chị móc vô luôn. Bước vô, bước vô điểm 8. Bước vô điểm bên đây nè. Phan phan chưa tí. Chị chắc xả mới về ạ. Những gì nhấn à? Vỗ tay đi, vỗ tay đi. Chị chắc xả từ chiều giờ có gì không? Chứ vậy vậy không à. Chính đó mời. Còn mời dưới giờ sao thì mua cho hai cá thôi. Hai cá là cỡ thì lại hai đó. Nó lằn lầu. Cá lội ổn đi nói nhiều. Phan phan tí tí, con rót con đừng có để xích lên bên đi, lấy cái ly ra mày để rót cho cầm nó che mặt cảnh. Rồi em phát biểu đi em. Em bán cá rồi giờ. Hai con nó đang ngồi chúng tao á. Đây còn hai khổ rồi, bây giờ nó có tiền mà. Nó có tiền mà.
tao của mày. Rồi, tức là để gửi hai cho con tạm. Nó tạm được chứ nó gửi nè. Yeah.
anh ước mong rằng hai đứa mình thành đôi, để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời, sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hái đương trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau. Nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời, đám cưới vui mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trong đời mai đẹp tình phu thê. Xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hái đương trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau. Nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời, đám cưới vui mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trong đời mai đẹp tình phu thê. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trong đời mai đẹp tình phu thê. Trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mãi dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly vôi, họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn. Đồng lòng ta càng biến đông quê bằng đừng cái anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nơ gió trời
sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô tư ăn cháo hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vang khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi, họ hàng về đây chung vui, đôi tân lang duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai gieo chỉ sai ta thôi, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái, son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô tư ăn sáo hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Ai yêu chỉ soi tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Xin con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nơ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô tư ánh sáo hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà.
thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát vui đùa, còn đâu ngày xưa bình yên giống trái tháng ngày, giờ em càng lớn càng xinh mất biết lòng hôm nay tại đây ngày lành tháng tốt gửi lời tỏ tình đến em, từng giây phút bối rối anh đã lỡ yêu em mất rồi. Làm sao khi giờ đây anh phải nói alo 1 2 đại bàng gọi chiếc cua nghe rõ gật gù trả lời nha. Are you ok, em có đồng ý không nào, làm người yêu anh nhé sẽ chẳng sao, anh sẽ đi cùng em trên những chặng đường quen, không bao giờ lùi bước trước khó cười, và yêu anh rồi thì hãy tin chẳng ai tốt bằng anh, người như anh đâu dễ tìm, yêu anh trọn đời nha, yêu anh phải thả ga xây lâu đài tình ái giữ sẽ chung một nhà, anh xin phép ba mẹ đôi bên trở thành thông gia, rồi 9 tháng 10 ngày qua sau đám cưới của chúng ta anh sẽ được làm cha, anh sẽ làm cha và em sẽ làm mẹ những đứa trẻ ra đời, những nụ cười rạng ngời tuyệt vời trên vành môi là người ta thành đôi trong một gia đình nhỏ có hạnh phúc thật to, bao tháng ngày mong chờ lời tỏ tình ngây ngô nghe rất thô và rất ngộ, nhưng mà đó là bằng cả trái tim của anh mang dành đến, hãy gật đầu nhà em vì đâu có dễ tìm một ông chồng lý tưởng như là anh đâu mà. Chặng đường quen không bao giờ lùi bước trước khó khăn cuộc đời, em hãy cứ vui cười và yêu anh rồi thì hãy tin chẳng ai tốt bằng anh, người như anh đâu dễ tìm, yêu anh trọn đời nha, yêu anh phải thả ga xây lâu đài tình ái rồi sẽ chung một nhà, anh xin phép ba mẹ đôi bên trở thành thông gia, rồi 9 tháng 10 ngày qua sau đám cưới của chúng ta anh sẽ được làm cha. Khi thời gian vẫn lướt qua, nhiều năm sau chúng ta sẽ xa, cuộc đời đâu cho ta nhiều cơ hội, hãy cùng anh nắm lấy nghe này em ơi, anh sẽ đi cùng em trên những chặng đường quen, không bao giờ lùi bước trước khó khăn cuộc đời, em hãy cứ vui cười và yêu anh rồi thì hãy tin chẳng ai tốt bằng anh, người như anh đã
con đời nhá. Yêu anh phải thả ga, xây lâu đài tình ái rồi sẽ chung một nhà. Anh xin phép ba mẹ đôi bên trở thành thông gia. Rồi 9 tháng 10 ngày qua sau đám cưới của chúng ta, anh sẽ được làm cha. Được không? Nhưng mà trước khi hát là mình phải chúc
ôi ôi cũng rẻ cho mình chào cái chuyện quan thánh mình mới được ác chứ không chứ sao. Bây giờ trước tiên là đuổi máu hăng lên mà lời thử cây sức nhắn sao vậy, vợ nhà nó biết được nó mắc về nó nhốt trong căn phòng giác nó tịch thu cây sức nhắn nó chơi giòn mà nó không cho bắn là tàn cuộc đời áo thắng cái chú ầy đô la quá hay ghê chưa. Đây nè, cái này nè, mấy cái tạc của tao nè. Nhưng khi có tiền rồi thì đừng nên sống xa hoa, ăn nhậu say la cà vào những chỗ massage. Nhậu hơi đã tao vào chỗ massage. Trời ơi, vừa massage đã ai ngờ đâu quả ra. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình một cô dâu chưa biết thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Mai vàng